Mọi người lại có súng. Vậy chúng ta sẽ nói về phương pháp đầu tiên của chúng ta là những lựa chọn có sẵn ngoài kia. Để thực sự có một thiết kế vào một cái áo thun. Vậy chúng ta sẽ đi qua 4 phương pháp khác nhau. Cái đầu tiên là tự in màn hình là một kỹ thuật thực sự cũ và nó thực sự đứng vững bài kiểm tra. Thời gian và đó là vì nó tạo ra một kết quả chất lượng cao. Những gì anh sẽ kết thúc khi in mùa xuân là anh phải thực sự tạo ra. Dấu vân tay mà anh muốn làm một chút thời gian chuyên sâu và tài liệu chuyên sâu nhưng hầu hết. Thời gian anh có thể bắt đầu với vật liệu mới bắt đầu ở khoảng 400 đô hoặc ở đâu đó giữa. Và khi các hoạt động của anh lớn lên, anh có thể mở rộng lượng tiền để lấy vật liệu cần thiết. Để tiếp tục một chiến dịch quy mô lớn với việc in ấn màn hình liên quan đến sự lớn lên. Tuy nhiên, cô có thể lấy được một trong những chất lượng cao nhất để in lên áo của cô từ in mùa xuân. Vậy là một số vấn đề là nó có hiệu quả với những mẹ lớn bởi vì anh thực sự tạo ra một dấu vân tay. Và tạo ra dấu vân tay đó mất một thời gian dài và như tôi nói rằng nó rất đặc biệt không chỉ trong thời gian mà chỉ có một thời gian. Cũng trong vật liệu. Nhưng khi cô tạo ra dấu vân tay cô có thể sử dụng cùng một dấu vân tay vô số. Số áo thun và anh cũng có thể cung cấp giảm giá. Về cơ bản thì nó sẽ làm cho anh trở nên tốt hơn một chút. Và bất cứ lúc nào mà tỷ lệ của anh có thể cao hơn để làm ăn của anh. Cô cũng có chất lượng siêu cao. Chúng ta sẽ nói về một loại in khác được gọi là chuyên nhiệt. Và cơ bản nó hoàn toàn khác nhau. Tuy nhiên, rất nhiều người đi vì nó dễ dàng hơn là in ấn màn hình. Dấu vân tay dài hơn. Một số tù nhân không hiệu quả để làm nhiều màu sắc. Tôi nhớ khi tôi nói giữ nó đơn giản. Đây là cách khác để giúp công việc của anh. Nếu cô có thể làm được trong một màu hoặc có thể 2 màu mà cô muốn đi với màn hình. In trước khi giá trị thực sự bắt đầu giảm. Anh cũng có thể in những hình ảnh và thiết kế đơn giản. Khi anh bắt đầu trở nên phức tạp và có một số vấn đề nhỏ trong thiết kế của anh không phải vậy. Không thể nào nhưng nó thực sự lấy một số kỹ năng lớn và thường là một người được in màn hình. Trong một thời gian dài và có rất nhiều kinh nghiệm thực hành với in ấn màn hình có thể đạt được những kết quả đó. Nhưng với tầm nhìn đa số mà tôi giả sử không bao giờ được in màn hình hay chỉ nghe thấy nó cho đến giờ chúng ta có thể tìm thấy. Không biết nó là gì. Ngay cả khi họ nghe thấy nó sẽ rất khó khăn cho một máy in màn hình mới hay mới bắt đầu. Sẽ rất khó khăn nếu không có thời gian không thể tạo ra những chi tiết sâu sắc. Dấu vân tay. Và điều đó sẽ dịch vào rất nhiều thời gian và bất cứ lúc nào anh mất tiền. Hoặc là tốn kém. Nó không bao giờ là một điều tốt đặc biệt khi cô bắt đầu cô muốn đứng lên và lớn lên nhanh. Và nếu đó là lựa chọn của anh với việc in màn hình nhìn vào nó thêm một chút nữa thì anh sẽ thấy. Trên màn hình có một liên kết đến một video mà nó thực sự trải qua một video YouTube. Nơi mà ai đó thực sự trải qua toàn bộ quá trình in màn hình từ đầu đến giờ để kết thúc. Cô có thể nhìn rõ quá trình này.